ty Macom chúng tôi. Hiện trên màn hình các bạn đây đang là con máy cắt M88 của công ty Macom. Trên phương diện tổng diện của con máy này thì có nhiều sự thay đổi khác biệt rõ rệt. Sau đây anh em mình sẽ đi rõ một số bộ phận chi tiết để xem nó biến đổi như thế nào. Về khung bệ thì bên chúng tôi sẽ làm thiết kế vát cạnh 45 độ đấy, để anh em đỡ vệ sinh. Tại vì trong quá trình sản xuất thì mặt nhôm có thể là nó rơi xuống thân bệ này, nó sẽ tự trôi xuống nền và bảo vệ thân bệ máy. Thứ hai, bọn tôi cũng thiết kế là khung bệ nó to hẳn ra, to ra với các con máy 09S bình thường, to hơn nhiều, rất nhiều. Đấy, về trục ray thì bên chúng tôi vẫn sử dụng ray phi 42 và sắt bệ, thân bệ, và tổng tất cả các này đều được làm bằng công nghệ mới ra từ đầu đến cuối, nên là mỗi khi bỏ đường ray lên trên ấy, thì nó là cùng một mặt phẳng đấy, đạt điểm cân đối tối đa. Và còn đây là thước nẹp, cũng thiết kế thêm chắc chắn. Còn về phần giá đỡ thì bên chúng tôi cũng thiết kế giá đỡ dài thêm để hạn chế những cái đoạn nhôm ngắn đấy, để cho anh em đỡ vất vả. Và còn đây, trước màn hình các bạn, đây là bảng điều khiển. Bảng điều khiển đợt này về chúng tôi cũng có làm thêm những cái cải tiến mới khá rõ rệt. Trước màn hình các bạn đây đang là cái mà giá đựng sổ sách, thông số kỹ thuật của cửa. Và trên đây là bộ chắn của bảng điều khiển, chắn mặt nhôm bay vào, bảo vệ các cái nút điều khiển. Còn sang đây là hệ thống đèn hỗ trợ anh em làm việc ban đêm. Về riêng đầu 2 thì chúng tôi cũng đặt thêm piston thứ hai, tránh những đoạn DC ngắn sẽ bật văng, thì cũng làm thiết kế này để hạn chế mức tối đa của nó. Về phần khe của lưỡi ra thì bên chúng tôi thiết kế nó bằng luôn, độ dày cũng bằng cái lưỡi luôn, nên là khi nó cắt ra và thu vào thì DC nó sẽ không bị hút, vào, thì lúc đấy DC đó sẽ không bị văng. Tất cả các mặt phẳng ở hai đầu này là bên tôi thiết kế bằng nhôm hết nhá. Đây là hệ thống bơm dầu ray. Hệ thống bơm dầu ray của con máy này là đợt này về con này là cũng có hệ thống bơm dầu ray, và để đảm bảo cho mỗi khi lưỡi cắt ra nó đỡ bị giật, đỡ bị nhai lại. Các bạn thấy rõ ở trong này là piston đẩy góc. Chúng tôi cũng thiết kế to hơn hẳn các cái con bình thường. Đây, thông số của nó đây là bao nhiêu nhỉ? Không rõ lắm. Trên đây là đồng hồ định lượng, đồng hồ gọi là đồng hồ thông minh. Thì đây này thì tất cả các tổng hợp có 08, 09, 08, 08S đều có, nhưng mà bên mình cũng không thể thiếu được, tại vì cái này là cái cực kỳ quan trọng. Thứ nhất, nó bảo vệ dầu. Thứ hai nữa là bảo vệ sức khỏe cho anh em về lâu về dài, vì mình trực tiếp sản xuất thì nó sẽ là mình trực tiếp sẽ hít các cái khói bụi. Về phần tủ điện, bên mình sẽ có chống đảo chiều này, khởi này, automat cầu chì này. Đấy là những cái cơ bản. Còn đợt này về ấy, bên mình cũng làm thêm hai cái relay nhiệt tự ngắt đấy, chống quá tải, và bộ ổn định nguồn 24V đấy, giúp con máy ổn định hơn, và có hệ thống làm mát.